Như mọi người đều biết, ngũ độc là một trong những loại độc tố hiếm gặp nhất trên thế giới. Người trúng độc nhẹ thì hôn mê bất tỉnh, nặng thì thất khiếu chảy máu, mất mạng. Tuy nhiên, cô bé nhỏ nhắn này lại có phương pháp chữa trị tận gốc. Em, đội trưởng, tôi vẫn còn sống. Là Tiểu Thần Y đã cứu cậu đó. Lý Cường cố gắng gượng dậy kêu lên, nhưng lại bị Giang Hải Phong đè xuống. Tiểu Thần Y, cảm ơn cháu đã cứu mạng tôi. Các chú đều là anh hùng mà. Nhuyễn Nhuyễn nên cảm ơn các chú mới đúng. Sư phụ đã nói, các chú bảo vệ đất nước. Nhuyễn Nhuyễn bảo vệ các chú, như vậy mới công bằng. Tin tức nhanh chóng truyền khắp kinh thành. Phía quân đội thậm chí còn trao tặng huân chương lập công hạng nhất cho Nhuyễn Nhuyễn. Tuy nhiên, vì y thuật của Nhuyễn Nhuyễn đã làm đảo lộn hoàn toàn kế hoạch của quân địch. Quân địch đã phái một tiểu đội muốn rớt Nhuyễn Nhuyễn ngay từ trong trứng nước. Bản điện tín vừa mới được giải mật này, bên trên có viết rắn lớn dẫn đến răng độc lớn. Mục tiêu, Tiểu Thần Y. Chúng sẽ không tiếc bất cứ giá nào để loại bỏ hoặc bắt giữ Nhuyễn Nhuyễn. Chúng tôi vốn muốn tra ra vị trí phát tín hiệu, nhưng đối phương sử dụng mã hóa nhảy tần, nguồn tín hiệu liên tục thay đổi. Chúng tôi chỉ có thể xác định sơ bộ phạn 6 trong vòng 50 km quanh kinh thành. Nói cách khác, kẻ địch đã lẻn vào kinh thành rồi. Đúng vậy, lập tức nâng cấp độ bảo an của đồng chí Nhuyễn Nhuyễn lên mức 3 EC. Trong phạn 6 500 m quanh tứ hợp viện đều phải bố trí mai phục. Tất cả những người ra vào đều phải qua 3 lớp xác minh danh tính. Ngoài ra, hãy thông báo cho đại đội lưỡi kiếm, bảo Lôi Minh dẫn theo một trung đội tăng cường trực chiến 24/24 tại tứ hợp viện. Thẩm Mặc hạ hơn 10 đạo mệnh lệnh, sau đó đích thân lái xe đến tứ hợp viện. Cục trưởng Giang, chúng tôi vừa chặn được một bản điện tín của đặc vụ địch. Chúng định ra tay với Nhuyễn Nhuyễn. Tôi đã sắp xếp mức độ bảo vệ cao nhất. Lôi Minh sẽ dẫn một trung đội tăng cường đến đây, canh gác 24/24. Ngoài ra, tôi đề nghị anh và Nhuyễn Nhuyễn tạm thời chuyển đến bộ tư lệnh. Ở đó sẽ an toàn hơn. Nhuyễn Nhuyễn vừa trải qua chuyện ở trường Bạch Sơn, cơ thể con bé vẫn còn rất yếu, di chuyển thường xuyên sẽ không tốt cho con bé. Cục trưởng Giang, kẻ thù lần này chúng đã có chuẩn bị từ trước. Mục tiêu của chúng rất rõ ràng, chính là Nhuyễn Nhuyễn. Tứ hợp viện tuy có lính gác, nhưng dù sao cũng là khu dân cư, lực lượng phòng thủ có hạn. Tôi tin Lôi Minh và các chiến sĩ có thể trấn giữ nơi này. Với lại tôi cũng chẳng phải hạng vừa đâu. Vậy tôi tôn trọng quyết định của anh, nhưng anh phải hứa với tôi, thấy tình hình không ổn, lập tức đưa Nhuyễn Nhuyễn rời khỏi đây. Nửa giờ sau, Lôi Minh dẫn theo một trung đội tăng cường đến tứ hợp viện. 30 lính đặc nhiệm trang bị đầy đủ, nhanh chóng triển khai phòng thủ quanh sân. Bố ơi, các chú này là ai vậy ạ? Họ đến để bảo vệ Nhuyễn Nhuyễn đấy. Bảo vệ Nhuyễn Nhuyễn à? Tại sao vậy bố? Vì có kẻ xấu muốn bắt Nhuyễn Nhuyễn. Thêm kẻ xấu à? Không đời nào, con đáng yêu thế này, ai mà nỡ ra tay với con chứ? Chỉ cần có bố ở đây, không ai được phép động vào con dù chỉ một chút. Đúng lúc này, cả tứ hợp viện đột nhiên chìm vào bóng tối. Mất điện rồi, tất cả vào trạng thái chiến đấu. Cục trưởng Giang, mau đưa Nhuyễn Nhuyễn trốn vào trong nhà. Địch tập kích, khai hỏa. Lão Vương, lũ khốn khiếp, cẩn thận có lựu đạn. Tất cả giữ vững cửa ra vào, tuyệt đối không để kẻ địch vào được trong nhà. Đúng lúc này, bên ngoài sân đột nhiên vang lên tiếng súng dày đặc. Quân chi viện đây, chúng ta tấn công từ phía sau kẻ địch, đánh cho chúng không kịp trở tay. Anh em, xông lên rất sạch cho tôi. Trận chiến kéo dài dòng dã 20 phút. Cuối cùng, biệt đội đột kích của địch đã bị tiêu diệt hoàn toàn. 3 ngày sau, vụ tập kích tứ hợp viện, kết quả điều tra đã được đưa ra. Kể từ sau ngày hôm đó, Lôi Minh đã bắt được kẻ sống sót duy nhất của đội đột kích đắt. Đã thẩm vấn suốt 3 ngày 3 đêm, phải dùng mọi biện pháp hắn mới chịu khai ra. Đó là một tổ chức nghiên cứu y học phi pháp mang tính quốc tế, đứng sau có sự hỗ trợ của cơ quan tình báo nhiều quốc gia. Mục đích của bọn chúng là thu thập y học truyền thống và kỹ thuật sinh hóa hiện đại của các nước để nghiên cứu ra vũ khí y tế và quân sự vượt thời đại. Mà truyền thừa thần y cổ lực trong tay Nhuyễn Nhuyễn nắm giữ chính là kho báu mà bọn chúng khao khát có được nhất. Nghiêm trọng hơn là tên nội gián bị bắt đã khai rằng tổ chức Xà Ảnh vẫn còn những kẻ tiềm phục khác ở trong nước. Bọn chúng sẽ không chịu bỏ qua đâu. Vì vậy, hôm nay triệu tập mọi người là để thảo luận đối sách. Vậy nên cuộc tập kích lần này là do bọn chúng làm sao? Đúng vậy, hơn nữa theo lời khai của kẻ đó, tổ chức Xà Ảnh có nội ứng ngay bên trong nước ta, cấp bậc rất cao, có thể điều động được nguồn lực đáng kể. Chính vì có nội ứng cung cấp tình báo, bọn chúng mới có thể tìm đến tứ hợp viện một cách chính xác như vậy, đồng thời né tránh được phần lớn sự phòng thủ. Kẻ bị bắt khai rằng mật danh của nội gián là Độc Nha, có địa vị rất cao trong hệ thống quân đội.
Vậy bây giờ phải làm sao? Tôi đề nghị một việc. Lập tức chuyển đồng chí Giang Nhuyễn Nhuyễn đến căn cứ ngầm của Cục Cảnh vệ Trung ương. Cấp độ bảo an ở đó là cao nhất, có thể đảm bảo vạn vô nhất thất. Không ổn, tổ chức xa ảnh một khi đã nhắm vào đồng chí Nhuyễn Nhuyễn sẽ không vì con bé trốn đi mà từ bỏ đâu. Bọn chúng sẽ luôn chờ đợi cơ hội, thậm chí sẽ dùng đến những thủ đoạn cực đoan hơn. Tôi đề nghị một việc. Thay vì phòng ngự thụ động, chi bằng chủ động xuất kích, lấy Nhuyễn Nhuyễn làm mồi nhử, dẫn rắn rời hang. Cái gì? Tôi biết kế hoạch này rất mạo hiểm, nhưng đây là cách duy nhất có thể giải quyết triệt để vấn đề. Tổ chức xa ảnh nếu không bị tiêu diệt, Nhuyễn Nhuyễn sẽ mãi mãi không được an toàn. Thay vì để con bé sống trong sợ hãi cả đời, chi bằng nhân cơ hội này tóm gọn tất cả bọn chúng. Nhưng ngộ nhỡ xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Sẽ không đâu, vì tôi sẽ bảo vệ con bé suốt cả quá trình. Hơn nữa chúng ta có thể dàn xếp trước, giảm thiểu rủi ro xuống mức thấp nhất. Tôi có một kế hoạch. Một tuần sau chúng ta sẽ tổ chức một buổi đại hội giao lưu học thuật trung y toàn quốc, địa điểm tại Đại lễ Đường Nhân dân. Tuyên bố ra bên ngoài rằng đồng chí Giang Nhiễm Nhiễm sẽ ở trong đại hội công khai trình diễn một phần y thuật của thần y cốc. Tin tức này nhất định sẽ thu hút sự chú ý của tổ chức xa ảnh. Bọn chúng chắc chắn sẽ phái người tới, hoặc là bắt người, hoặc là lén học trộm y thuật. Còn chúng ta sẽ giăng sẵn thiên la địa võng trong và ngoài hội trường. Một khi bọn chúng ra tay, lập tức thu lưới. Trong vòng 3 km quanh Đại lễ Đường Nhân dân, toàn bộ đều bố trí trạm gác ngầm. Bên trong hội trường sắp xếp đặc vụ mặc thường phục lẫn vào khán giả. Xung quanh chỗ ngồi của đồng chí Nhuyễn Nhuyễn đều là người của chúng ta. Chỉ cần tổ chức xa ảnh dám tới, sẽ khiến bọn chúng có đi mà không có về. Kế hoạch này có tính khả thi rất cao, nhưng rủi ro cũng không hề nhỏ. Nhờ đâu tổ chức xa ảnh sử dụng vũ khí sát thương quy mô lớn thì sao? Đại lễ Đường Nhân dân có nhiều người như vậy, chúng ta không gánh nổi trách nhiệm này đâu. Thế nên chúng ta phải chuẩn bị thật kỹ lưỡng. Khán giả trong hội trường đều phải qua kiểm tra nghiêm ngặt. Xung quanh hội trường bố trí đội phá bom và đội y tế. Một khi tình hình không ổn, lập tức khởi động phương án sơ tán khẩn cấp. Tôi sẽ đưa Nhuyễn Nhuyễn vào hội trường trước, để làm quen với mọi tuyến đường thoát hiểm. Nếu thật sự xảy ra sự cố, tôi sẽ đưa con bé rời đi ngay lập tức. Được, cứ làm theo lời các anh nói. Nhưng có một điểm, sự an toàn của đồng chí Giang Nhiễm Nhiễm là ưu tiên hàng đầu. Một khi phát hiện có dấu hiệu bất thường, lập tức chấm dứt hành động. Rõ. Ngày hôm sau, Đại tứ hợp viện. Nhuyễn Nhuyễn đang xem gì thế? Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn đang chọn y thuật để trình diễn ạ. Chú Thẩm sáng nay có ghé qua, đã nói với Nhuyễn Nhuyễn về chuyện sắp tổ chức đại hội. Nhuyễn Nhuyễn, con có biết lần đại hội này rất nguy hiểm không? Con biết à, chú Thẩm nói sẽ có người xấu đến. Nhưng Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu, vì có bố ở đây mà. Có bố ở đây, bố sẽ không để bất cứ ai làm hại con. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn đã chọn xong rồi. Nhuyễn Nhuyễn định trình diễn vọng khí, chẩn đoán và ngũ hành châm pháp. Hai cái này vừa có thể khiến mọi người thấy được thần y cổ lực lợi hại thế nào, lại không làm lộ ra bí mật cốt lõi. Được, cứ làm theo lời Nhuyễn Nhuyễn nói đi. Bố ơi, khi nào Nhuyễn Nhuyễn mới được lên sân khấu à? Nhuyễn Nhuyễn đã không đợi được để thể hiện y thuật của mình rồi. Sắp rồi, Nhuyễn Nhuyễn là tiết mục đinh, đương nhiên phải xuất hiện cuối cùng. Ánh mắt ông ấy liên tục đảo quanh xung quanh. Tuy bề ngoài bình tĩnh, nhưng mọi dây thần kinh đều đang căng như dây đàn. Cuối cùng, chúng ta vinh hạnh mời đến một vị khách mời đặc biệt. Cô bé chỉ mới 3 tuổi, nhưng lại nắm giữ truyền thừa thần y cổ lực đã thất truyền từ lâu. Cô bé đã dùng y thuật thần kỳ cứu chữa cho vô số người bệnh. Đó chính là bạn nhỏ Giang Nhuyễn Nhuyễn. Lúc này, ánh mắt của mọi người đều đổ dồn về hàng ghế đầu. Giang Hải Phong bế Nhuyễn Nhuyễn bước lên khán đài. Bạn nhỏ Nhuyễn Nhuyễn, hôm nay con muốn trình diễn gì cho mọi người xem nào? Nhuyễn Nhuyễn muốn trình diễn vọng khí chẩn đoán, chính là nhìn xem khí trong cơ thể của các chú các cô, sau đó nói cho họ biết chỗ nào bị bệnh ạ. Vậy bây giờ chúng ta sẽ chọn ngẫu nhiên 10 vị khán giả. Mời bạn nhỏ Nhuyễn Nhuyễn tiến hành chẩn đoán. Chú ơi, gan của chú không được tốt lắm. Ở đây có luồng khí đen, là gan nhiễm mỡ. Hơn nữa chú thường xuyên uống rượu, có đúng không ạ? Tôi đúng là bị gan nhiễm mỡ, lại còn là một con sâu rượu nữa. Sao con biết hay vậy? Để Nhuyễn Nhuyễn nhìn thấy được mà. Chú phải uống ít rượu thôi, ăn nhiều rau xanh vào, nếu không gan sẽ hỏng mất đấy. Nhuyễn Nhuyễn chẩn đoán cho từng người một, lần nào cũng chính xác không sai một ly. Sau khi Nhuyễn Nhuyễn chẩn đoán xong người thứ 10, thật là thần kỳ. Khả năng vọng khí chẩn đoán của bé Nhuyễn Nhuyễn đúng là một kỳ tích y học. Tiếp theo đây, bé Nhuyễn Nhuyễn sẽ còn biểu diễn cho chúng ta thấy trị liệu bằng châm cứu. Chúng tôi đặc biệt mời đến một bệnh nhân rất đặc biệt, một người đàn ông trung niên ngồi xe lăn được đẩy lên đài. Đây là ông Trương. 5 năm trước vì tai nạn xe cộ dẫn đến liệt nửa người dưới, đã tìm thầy chạy chữa khắp nơi nhưng không có hiệu quả.
Hôm nay chúng tôi mời bé Nhuyễn Nhuyễn dùng thử xem sao. Liệt tận 5 năm rồi mà vẫn có thể chữa khỏi sao? Việc này cũng quá khó rồi. Đứa bé 3 tuổi có làm được không? Nhuyễn Nhuyễn đi đến chiếc xe lăn, chân của chú không phải bị hỏng đâu, mà là bị thấp khí làm tắc nghẽn, cho nên chân mới không cử động được. Nhuyễn Nhuyễn giúp chú khai thông khí đạo, chân sẽ cử động được thôi. Nhuyễn Nhuyễn lấy ngân châm ra, châm vào thắt lưng ông Trương. Xong rồi, chú thử xem có cử động được không nhé. Tôi cử động được rồi, trời ơi. Thực sự đứng lên được rồi. Đây đúng là kỳ tích. Ngay lúc này, hội trường đột nhiên chìm vào bóng tối. Trong đám đông vang lên tiếng kinh hô, chuyện gì vậy? Cúp điện rồi sao? Mọi người đừng hoảng loạn. Đợi 1 giây sau. Tất cả mọi người đừng làm loạn, hãy nghe theo chỉ huy. Có chuyện gì vậy? Tại sao lại cúp điện? Báo cáo, lưới điện bên ngoài đã bị cắt đứt. Còn nguồn điện dự phòng thì sao? Nguồn điện dự phòng cũng bị phá hoại rồi. Chốt tiệt, lập tức khởi động đèn chiếu sáng khẩn cấp. Tất cả bước vào trạng thái chiến đấu. Bảo vệ Giang Nhuyễn Nhuyễn. Trong bóng tối, Giang Hải Phong bế Nhuyễn Nhuyễn nhanh chóng nấp sau bục phát biểu. Ba đừng sợ. Có ba ở đây, tổ chức xa ảnh cuối cùng cũng đã ra tay rồi. Tất cả mọi người bảo vệ bộ trưởng Giang và Nhuyễn Nhuyễn. Thật đáng chớt, chúng trà trộn vào đám đông đang hoảng loạn, lợi dụng con tin làm lá chắn. Tôi không dám tùy tiện nổ súng, sợ làm bị thương người vô tội. Phía trước có một lối thoát hiểm an toàn. Đó là tuyến đường thoát hiểm bố đã chọn sẵn từ trước. Nhuyễn Nhuyễn, chúng ta đi thôi. Nhưng ngay khi ông ấy vừa cử động, yểm trợ bộ trưởng Giang, yểm trợ bộ trưởng Giang. Lũ xúc sinh đáng chớt. Bố ơi, bố bị chảy máu rồi. Không sao đâu, chỉ chảy ra chút thôi. Vài tên đặc vụ đội lốt thợ ảnh lao đến dì khán đài, chĩa súng thẳng vào Giang Hải Phong. Ngay lúc đó, một nhóm người đã chắn trước mặt chúng. Dẫn đầu chính là Tôn Minh Viễn, đại đệ tử của Trần Lão. Muốn động vào sư phụ tôi sao? Bước qua xác chúng tôi trước đã. Không ngờ lại có những kẻ không sợ chết như vậy. Đúng lúc này, một khẩu súng bắn tỉa đối diện đang nhắm thẳng vào Nhuyễn Nhuyễn. Nhuyễn Nhuyễn, cẩn thận. Ông nội Trần, đều tại Nhuyễn Nhuyễn không tốt. Bé con đừng khóc. Ông nội Trần không sao đâu. Tập trung hỏa lực tiêu diệt lũ khốn này. Xạ thủ bắn tỉa, hạ gục ngay cho tôi. Xạ thủ bắn tỉa phía đối diện đã rõ. Rất 2 mạng. Rất 3 mạng. Tất cả đặc vụ lập tức chi viện. Bằng mọi giá phải bảo vệ Giang Nhuyễn Nhuyễn. Hỏng rồi. Chúng đông quá. Tất cả rút lui. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn, bố không sao. Bố chỉ hơi mệt thôi. Bên ngoài phòng phẫu thuật bệnh viện quân y. Nhuyễn Nhuyễn, bố cháu sẽ không sao đâu. Đều tại Nhuyễn Nhuyễn không tốt. Nếu không phải vì Nhuyễn Nhuyễn thì bố đã không bị thương. Nhuyễn Nhuyễn, đây không phải lỗi của cháu. Bố cháu làm vậy là để bảo vệ cháu. Anh ấy sẽ không trách cháu đâu. Bố cháu thế nào rồi à? Bố cháu rất kiên cường. Phẫu thuật rất thành công. Anh ấy đã qua cơn nguy kịch rồi. Cảm ơn chú bác sĩ ạ. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn ở đây. Bố mau tỉnh lại đi. Ngay lúc đó, cửa phòng bệnh được đẩy ra. Chú Tôn, có chuyện gì vậy? Sư phụ, bệnh cũ của ông ấy lại tái phát rồi. Hiện đang ở phòng hồi sức tích cực. Bác sĩ nói ông nội tiền. Mau đưa Nhuyễn Nhuyễn đi gặp ông nội tiền đi. Tôi sẽ ở lại chăm sóc cho Giang Hải Phong. Phòng hồi sức tích cực, ông nội tiền, Nhuyễn Nhuyễn đến rồi đây. Ông nội tiền, ông đừng nói nữa. Nhuyễn Nhuyễn sẽ chữa bệnh cho ông. Đến không cần đâu con. Thời khắc của ông đến rồi, đến không? Ông nội tiền, ông không được mất. Nhuyễn Nhuyễn còn muốn học y thuật với ông mà. Chẳng phải ông đã nói là sẽ dõi theo Nhuyễn Nhuyễn lớn lên sao? Ông đã nhìn thấy rồi. Thấy con đã trở thành một thần y thực thụ. Ông mãn nguyện lắm rồi. Đằng kia có đồ ông để lại cho con đấy. Bên trong là mấy cuốn sách y học đã ố vàng. Còn có một xấp ghi chép viết tay nữa. Đây là tâm huyết cả đời của ông. Tất cả giao cho con, phải bảo quản và truyền thừa lại nhé. Nhuyễn Nhuyễn sẽ làm được. Nhuyễn Nhuyễn xin hứa. Còn nữa, hãy nhớ y thuật là dùng để cứu người, không được để kẻ xấu lợi dụng. Lúc nào cũng phải giữ được tấm lòng nhân đức của lương y. Không được quên đi gốc rễ. Ông nội tiền, ông đừng đi mà. Nhuyễn Nhuyễn không nỡ xa ông. Đến đồ ngốc. Ai rồi cũng sẽ có ngày này thôi. Ông có thể bảo vệ con lần cuối cùng này.
đã cảm thấy rất mãn nguyện rồi. Nhuyễn Nhuyễn phải sống thật tốt nhé. Ông sẽ ở trên trời dõi theo con. Vừa dứt lời, máy giám sát phát ra một tiếng kêu dài. Hức hức. Ông nội tiền, ông tỉnh lại đi. Ông đã nói là sẽ dạy y thuật cho Nhuyễn Nhuyễn mà. Ông không được bỏ đi. Tiểu sư phụ ra đi rất thanh thản. Ông ấy đã bảo vệ em, đã hoàn thành tâm nguyện cuối cùng của mình. Chúng ta phải mạnh mẽ lên, không thể để sư phụ thất vọng được. Cái hộp gỗ trên tủ đầu giường đó, bên trong là tâm huyết cả đời của ông nội tiền. Con nhất định sẽ học y thuật thật tốt. Phải truyền thừa lại y thuật của ông nội tiền. Không thể để ông nội tiền